Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh của mình Lofit Face Seeker nhé. Rồi ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng quay trở lại với tựa game Hogwarts Legacy để tập làm phù thủy anh em bạn. Đen ngày trước đáng ra là tự game này xong rồi, nhưng mà vì một cái lỗi vậy nó bị lỗi vậy, thế là bay mẹ mất cái save cũ của tôi, cay éo chịu được, thế là vậy phải chơi lại từ đầu. Mà được cái khi mà lần này chúng ta chơi lại từ đầu thì full Việt hóa 100% anh em ra, để cho chúng ta ít nhất thì chúng ta cũng hiểu hơn về cái nội dung của game này. Mặc dù như là nó cũng dịch như kiểu Google dịch thôi, nhưng mà ít ra chúng ta cũng hiểu được khoảng tầm 7-80% game thôi, thế là cũng ngon rồi anh em ạ. Như thế là cũng ngon rồi, lâu Kirito đấy. Rồi quay thôi, làm nhiệm vụ lần này vậy nhanh nhanh lên. Gì đây? Akio là lúc này. Rồi nhanh. Ở đâu ấy? What? À mẹ, thằng kia nó còn mẹ kêu đua không mới kinh ấy. Ở chết à? Cái gì? Hôm qua có chút được em nào không á? Hôm qua là hôm nào? Handy resource indeed. Hôm qua chơi trò gì à? Potato. Hôm qua chơi trò gì cả? À, hôm qua chơi Atomic Heart. Hôm qua nói chung là tôi xem YouTube rồi. Cái kết của hôm qua là nếu mà chúng ta không ấy là nó sẽ end game luôn ở đoạn ý. Hóa ra là nó end game luôn ở đoạn ý anh em ạ. Còn chúng ta mà ấy như tôi thì còn chúng ta chọn cái kết kia của tôi thì sẽ giòn hơn, thì sẽ ngon hơn. Nói chung là cứ hôm qua làm như tôi là chuẩn rồi. Hôm qua cái new của tôi nó còn có nhiều cái để đi ấy. Chứ còn chúng ta mà chọn cái end đầu á thì toác lắm. Chọn cái end đầu tiên nhanh ơi nhanh. Hình như là bảo là thằng kia nó sẽ bị ăn kiểu không nó bị tôi giật ra. Nó bị tôi giật ra vì không còn có cái vật chủ để nó bám vào nữa. Tôi bảo là nó thao túng tâm lý của tôi, thế là nó bị giật ra. Đấy, ngon. Rồi, mốc thôi. Lớp học của thầy trong này đây. Đây, chúng ta đang chơi Harmony đây. Lô thầy, em đến để ấy với thầy cái này. À đâu, quên tí đánh thầy. I'm glad to see you. And you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there Có mấy because đoạn nó bị of dịch me. lỗi ấy. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. Không This is có great những news người ở đấy thì indeed. chúng ta toi rồi. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Lôi đâu Rasby đi.
Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of Lô thế integrity. gà đấy. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the Thằng này locket. nó muốn cái mề đay You mà lần said trước you là discovered mẹ tôi something để in cho it. tôi đấy. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. Mấy cái này cứ để It tôi bị leads xử to the cho. library. The restricted section, to be precise. And a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Con, Shall we go? I chúng ta có cái appreciate năng your lực đặc biệt có thể nhìn enthusiasm, thấy những and I need to cái discover thứ what như we may thế. find there Kiểu as nhìn thấy cái thứ mà người well. thường không thấy ấy. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is Lô Vân terribly Thịnh dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Bí mật của mề đay sao rồi đấy? Gặp giáo sư Hecat này. Đây, vào cái thử thách này check xem có cái đồ gì nữa. Đây. Đấy. Xin ngay. Mấy cái nhiệm vụ này vẫn đang làm anh em ạ. Đây, lấy cái bản đồ đã. À đâu? Khu nào đấy? Đây à? Cái này chắc gần hơn nhỉ? Đây. Lớp học mà trời, lại vì bay màu cái xếp kia rồi. Mẹ điên đéo chịu được. Lần trước bị bay màu cái xếp đấy rồi. À trong này có cái gì ấy? Nghĩ là cô này cô sẽ dạy chúng ta ấy. Chắc là dạy thêm cái gì đó. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, Sang cái phát when này đổi làm nữ necessary, rồi, làm gì còn defending zombie against those who would zombie wish nữa. to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. Rồi, bà bắt You know where to chúng ta find làm me thêm once you've cái gì finished. đấy. Thắng vòng 2 Seems crossed Cross ones isn't as secret as it's believed to be. Lucan Mastery là cái gì? Đây à? Chắc là điểm này em ạ. Thầy chuẩn bị dạy né các em với kinh. Ở đây. Ready for another round? I think so. Múc đi bạn We shall ơi. see who shows up. There's no one in the school I'd be afraid to duel. I know, Sebastian. I know. Hello, Lucan. Is the next round of crossed ones all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up.
Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Đây, chắc là đi cùng Onai thôi. Yes, Natty. Then let's get to it. Chơi cái này bật background, cái này đã để cho đẹp anh em ạ. Trò này nó đẹp, tôi muốn cho anh em xem full. Apologies in advance. À, mày muốn đánh nhau hả? Láo nhỉ. You're better than that. Leviosa. What do you think you're doing? Tego. Act like a winner. Láo này. À, đâu đấy? Mẹ lâu không chơi, mẹ tấn công mẹ kém nhỉ? Nada didn't bet on you that round. Care to go again? Ấn mẹ nhầm ạ. I'll give it another go. Glad to hear it. Expelliarmus. Lần này vậy không có nhầm lẫn gì đâu. Láo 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 này, láo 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 này, láo láo này. Úi dồi ôi vậy láo à. Lô blue doa chứ. Bravo! I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. Đấy. The next round is for all the gobstones, so to speak. Potato. Lumos. Đây, có nhiệm vụ ấy này. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. Ôi thôi thôi thôi, I'll fetch đừng it and give you a có list of đâm mi combinations to đừng đâm mi. practice. Ready to have a try now? Tôi chưa. Actually, I might come back later. Suit yourself. I'll be around when you're ready. Rồi chúng ta đợi đến khi ấy thôi. Bây giờ quay trở lại với cái gì đấy? Đây, mở map ra đến chỗ cô ấy thôi.
Đây. Từ thầy đương nạp. Ố, cái gì nhầm nhầm nào ấy để. Đây, chạy ra chỗ cô hay kết chứ. Đây. Di chuyển ra đây đây. Ơ, nó có nhầm nhầm mèo đó gì. Đang làm nhiệm vụ cô hay kết mà. À, hoàn thành một vòng luyện tập kết hợp với thần chú với phải luyện tập với thằng này nữa cơ à? Hello, Lucan. I'm ready for practice. Glad you're keeping at it. Ready to have a try now? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Gì đấy? Kéo về. Đây bắt đầu dạy phép đấy. Good one. Tôi cài cho cái tay cầm nó không rung nữa. Ở chỗ nào để Rumble là cái gì đấy? Rumble là rung à? Đúng không? Rumble là rung đúng không? Mình cái này lấy con đến màn hình. Chắc là đây là rung rồi. Thôi tắt đi. Tôi không thích rung lắm. Nicely done. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Rồi, xong nhiệm vụ của nó rồi đấy. Bây giờ chắc là về gặp cô được rồi. Này. Fix này. Ronet này. Đây, lớp học đặc biệt của cô Hê Kết đây. Được cái lần trước chúng ta đã đi qua đoạn này rồi nên là cũng gọi là nhớ. Rồi chúng ta lại đi nhanh thôi, đi cho nó nhanh lên. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Con sẵn Professor. sàng rồi, Yes. dạy con phép đi. I'm sorry Cô. to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand X à? steady. X xong A này. A. X. A. Rồi. Rồi, học được phép lửa rồi.
Good work. Feel free to practice in the classroom before you go. Set up a few targets for me. Đấy, cái này chắc là tạo lửa này. Getting Rồi ôi, it. Keep at it. cháy như phai phai luôn. Giáp thương hạng nặng giải phóng lửa diệt phạm vi ngắn. Ok. Quay lại lớp học của thầy Pick thôi. Chắc là quay lại lớp của thầy Pick thôi anh em ạ. Ronen này. Lớp thầy Pick ở giữa hay sao ấy. Đấy. Thầy ơi, thầy ơi, con về rồi đây. Revelio. Ah, there you are. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig! Thôi I sao? have work for you. Giáo sư Come. Black đến rồi. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your is... schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all xong the rồi. trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. Úi dồi ôi, thầy éo cục thế. Đúng là hiệu trưởng của khác. Lôi That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor, We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Rồi. Đi gặp Sebastian đâu. Hình như nó ngay ngoài hay sao? Tầng dưới kìa ạ. Ôi dồi ôi. Ôi rồi ôi, làm vỡ mẹ nó rồi. Mẹ chưa kịp sửa. Revelio. Vãi cả cút. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Con game sau một hồi về ăn cấm cửa thì đành phải chấp nhận làm gơn thôi. Mẹ cay, bị mất đây anh em ạ, mất sếp. Rồi, lắp thêm đồ vào đi. Rồi ôi, mẹ đeo quả kính mà trông vậy có mù mắt không cơ chứ. Úi dồi ôi, con bê mắt tôi. Cái đâu rồi? Mọi khi nó còn cho chúng ta thêm một cái sửa mà. Trông như con trai ấy. Ôi dồi ôi. Thôi. Bỏ mũ ra còn hơn. Để chết tôi thôi. Cái gì cố tình xóa file save là sao? Cố tình đâu mà cố tình. Lỗi về không mong muốn. Chứ con game này đáng ra sắp end đến nơi rồi. Nghĩa là chỉ chắc khoảng 1-2 tập nữa là end. Thế mà vậy bị dính vào đấy. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Seems he's working with Ranrock.
and Ranrock is after something I found at Gringotts. Đuổi theo tướng và tìm thấy ở And when were you Gringotts. at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this A port. portkey to Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Bây Deadly giờ để chắc serious. mỗi lần loát tôi dùng Professor chuột này Fig các has bạn. insisted that I not Cái tell a tay soul cầm about any con of game này this. nhiều khi nó bị I điên. probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. Hình như là vào trong để ăn trộm đấy. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Hình như hai đứa này quả này đột nhập vào trong hay sao ấy. Tôi nhớ là bọn nó đột nhập vào trong này là không bị ai phát hiện. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner. So don't let them Hình see như nó us. dạy tôi quả này là phép Understood? tàng hình đây I này. can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light. Just as long as you keep your distance and stay Này, nó quiet. dạy You tôi mean cái phép này đấy. I'll actually be able to turn invisible. Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. Siêu trộm. And spells are free. Give it a try. Cái gì đây? A này, X này, AX này, AX, A, X, A. Úi rồi ôi dễ. Rồi, Desolation. Ố, nó không cho tôi sang phép khác à? Rồi. Xuống thôi. Đừng xuống đâu ấy để. Ở đây. Ôi rồi. I'll be quieter than a jobberknoll. Đấy, như thế là lừa được nó anh em ạ. Mở khóa cái này đã. Cố lấy phát thôi mà nó đã bệ sợ rồi, đã bảo chúng ta phải ở ẩn. Rồi, lừa hai thằng này thôi. Lên này đi anh. Blast. The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Té vào trong này trước khi bị cùi ấy. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll I still love be Hogwarts. alright. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw Thằng her này away. nó giả You vờ để focus on cho tôi getting vào the lấy key. ấy. I'll meet you outside of the restricted section. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Đi ra đi bạn ơi. Tôi đi vào. Cái gì đấy? Is someone there? Is that you, Peeves? Đừng đi vào đây nhá cô ơi. Rồi. Em lụm cái chìa khóa nhá. The key. Rồi, Here có it khóa is. thư viện rồi. Tin tưởng AD có bằng siêu trộm mà. Cô đâu ấy để.
Đấy. That wasn't so Ngon ngay. difficult after all. Now, to find that book. Revelio. Ui. Ngoài kia có cái ấy tôi quên không nhặt rồi. Ui, có cái blazer. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's Ngoài kia fooled có me cái twice. blazer trông xịn Never phết. judge a tome by its cover, I say. Revelio. Ui, cô đứng ở đây. Ố. Ôi, nó không cho tôi nhặt anh em ạ. Thôi đành lúc sau quay lại nhặt vậy. Tôi định nhặt cái kia xong rồi đi xuống. Ui gì ấy? Nói chung là bắn để cho chúng nó không để ý đến tôi. Ghost, don't let her see you. À, cả hồn ma nữa. Bye nhé. Thế giới pháp thuật khác. Có ma anh em. Ủa? Ui. Đang speedrun đây nhưng mà mấy con này nó nhìn. Should be in the clear now. No need for us to be skulking about. Quietly now. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Nó không cho chạy em ạ. Quả này hình như là bị bắt này. Quả này phải dùng cái phép ấy. Đây, phải dùng cái phép Reparo. Reparo. Xong thằng ấy nó ra này. Who have we here? Tôi biết ngay mà. Sebastian Đuổi đó. Summer and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. Bắt nó lại đi You'll lên. get caughty. Peeves, don't I'm going to tell. I'm going to tell. I'm going Nó to chạy đi nó tell. báo cho người khác rồi. Vãi cứt nó chạy xuyên tường kìa. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Tôi Now thích những go. người bạn mắc Good nợ luck in your tôi. search. Ok. Now, where's that damned poltergeist Bạn got cứ to? yên tâm để tôi vệ sử tốt. I know Tôi sẽ just không the làm bạn spell thất to vọng. repair this armor. Repair it. Xuống dưới à? Ố, thế thì cũng đi nhanh phết để đã đến đây rồi này. Of course. Đây, Traces đi vào of trong này. ancient magic. Đi vào trong này xong gặp ấy hay sao ấy? That's it. Must be more to this room. Đi vào trong này thì tôi nhớ không nhầm thì sẽ là gặp mấy cái con ấy, gặp mấy cái con vào cái phòng ở dưới gặp mấy cái ông phù thủy gọi là kiểu pháp sư ngày xưa ấy. Mấy ông pháp sư cổ đại. Mấy ông pháp sư khởi nguyên rồi đúng không? Mũ lưỡi chai Where của might phục this hưng. lead?
Đội cái mũ vào xem được không? Trông cũng giòn phết đấy. Ôi rồi ôi, mẹ trông như là mẹ. Úi rồi ôi, mẹ nó không có cái. Mẹ nó không có cái nào mà mặc như mặc ấy nhỉ. Lúc trước tôi nhớ tôi có cái gì mà tôi đeo vào cơ mà. Ủa? Not surprising. Guards at the ready. Ôi rồi ôi. Một con. Bong. Bong. Ui. Đâu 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 đâu. Ui. Vỡ cái này luôn ạ. Mẹ lâu không ngoánh con này mẹ bị ăn dập đau quá nhỉ. Revelio. Mẹ lâu không đánh con khác. Ui dồi ôi, lại nữa. Một đòn xét xuống. Bên kia có đồ à? À đúng, cái này nó còn có thời gian này. Ôi rồi ôi, ấn nhầm mẹ nhảy rồi. Ấn nhầm nút nhảy là nút lộn. This must be the way forward. But to where? Cái nào sang đây được không? Nearly there. Best keep my wits about me. Đây, thêm được đồ đây. À, chỗ này mẹ đông này. Chỗ này đông này các em. Láo rồi, láo. Dập xuống. Ấy, xịt ngay. It is a book after all. Đang chưa quen đấy, lâu lâu không đánh con này rồi lãng tay anh em. Trước vậy tôi combo cái đấy mượt lắm.
quyển sách sẽ cho chúng ta biết về lịch sử à? Cắm đầu nước thôi. Đây, các pháp sư khởi nguyên đây, 4 vị. Dân làng đây mất mùa rồi. Ở đây hạn hán đấy anh em ạ. Úi dồi ôi mẹ. Phép này bá chưa. Phép thay đổi thời tiết thì chỉ có vệ bá đạo thôi. À đủ. Phép còn hóa cả về dưới chân nữa. Mọc cây xanh tốt. Đấy, theo học cụ đi con. Đây, nghe vẻ em này lớn lên đây. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. Đấy. And yes, Không có I did see các swirls of thầy ở magic đây thì ở everywhere đây that bay day. màu rồi. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? Vậy chưa gì nữa, vậy muốn dùng phép thuật cổ đại Let rồi. us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Con này biết về pháp thuật cổ đại rồi, nghe vẻ mặt trông tởn lắm. Kiểu này thì éo nào cũng bệ mòm bẫm bệ nghịch phép thuật thôi. Tò mò lắm. Sebastian. Thằng Kim bị bắt rồi. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. Rồi nói tôi You're ra a không? bright boy.
don't waste this. There was nobody else. I came alone. Ăn đâu? Mẹ chàng trai năm ấy à? Oh, Sebastian. What will your uncle say? À, mẹ thằng con lợn kia. Mẹ, người bạn của chúng ta vậy quá xịn luôn. Cảm ơn bạn nhiều. Bạn của tôi đấy. 9,5 điểm anh em ạ. Các bạn là có một cái gì ở đây đấy. Thôi đi ra ngoài thôi. Quay lại nơi của thầy Pick thôi. Cảm ơn bạn tôi nhiều. Không nhờ bạn ý thì chúng ta cá mẹ rồi. Ô làm nào để xoay ấy để. Đây. Đây, đến lớp của thầy Pick. Rồi. Phải rất là cảm ơn người bạn của chúng ta hy sinh vì chúng ta anh em ạ. À đủ. Còn đấy đây à? You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Ông này hiểu cái chuyện gì xảy ra rồi đấy. Chắc là biết về cái việc mà mọi người những pháp sư cổ đại đã làm cái đấy đấy. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful. That may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was the professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic. Ok, các em thầy đã trở lại rồi đây. Thay vì chúng ta có một cú xì hoa thật hoành tráng thì chúng ta thử đi tiểu xì mạnh đầu tiên. Các em vạch quần xuống, các em móc cù lẳng ra, các em xì hết công lực cho thầy, thế là sót rồi đó các em. Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well.
Thầy mãi đỉnh à? Đây, có thư này. Lớp 3 thảo mộc học. Có ấy này. Có nhiệm vụ của thằng ấy này. Sao xa thế? Chỗ này tôi chưa chạy qua á. Dị nhỉ. Đá nhẹ thầy xuống top 2 mặt cười. Bấm nút bản đồ thế giới à? Hamlet. À, Hamlet ở ngoài. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Đá lại thầy đi mới kinh. Bây giờ phải chạy sang bên kia. Bên đấy tôi chưa chạy qua lần nào, là nó không có điểm lưu. Giờ phải chạy chay qua này. Đằng nào phải tạo điểm lưu anh em ạ. Đi đây. Bình rửa mặt hả? Ô, bên này. Sao đấy nhỉ? Future champion coming through. Hello, Lucan. Is the final round of crossed wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? Thầy hiệu phó. Tôi đề nghị thầy nêm cô nên cho học sinh vạch cù lẳng ra xì mạnh, như làm như vậy em ấy sẽ xì bể bồn cầu. Nếu bể tôi đề nghị trường quyền góp cho thầy sửa lại bồn cầu. We can make this a real victory. That's the spirit. Vòng vô địch luôn đấy các bạn. There goes my way. Mấy cái thằng này đánh vào người tôi, đánh vào người tôi vừa ngon rồi. À, đau đấy. Đấy, đánh tôi. Đánh tôi để về đây. Đấy, đánh nhé.
Đánh ngay, đánh ngay. Perhaps one day I'll sign up for a round. Láo à. What Đánh a tay đôi tôi victory! không có You sợ won the đâu. tournament! I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Đấy, mẹ thấy tôi giỏi chưa? Láo à? Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? Chơi luôn đi. That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Này, lần này nó cho tôi phép gì đây? Kéo về này. Ôi dồi, vậy dùng 3 phép một lúc luôn. Excellent form. Phép gì nữa? Kéo về à, nhắc lên. Úi dồi ôi, vậy quả combo này đau đấy. Ô, làm sao mà hồi kịp nhỉ? Này chắc phải đánh chậm chậm một tí ấy các bạn. Next time, perhaps. Incendio. Keep trying. Mấy cái phép của tôi hồi hơi chậm nha. Cười rớt cục cất trôi về trường quay của Tokuda. Tokuda thấy thế đá cục cất văng tới California. Ha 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 ha. Vậy quả gì đấy mẹ? Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel. Thanks, Lucan. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Even though you won the tournament already, I'm glad to see you haven't stopped training. Đấy, Stay sharp, my friend. Người ta gọi là về luôn luyện tập. Không vì về... Đến nhiệm vụ của ai đây? À, tránh kẻ thù bằng cách ấy. Đây, đến cái này làm cái nhiệm vụ ấy đi. Gặp cô ấy. Cái cô này khá là xinh em ạ. Chắc là cái này gì? Môn hóa học mới kinh chứ vậy. Nó dẫn đường đi đâu ấy? Dẫn đi đây à? My friends and I lose track of the time. Ấy trên này có đứa nó yêu cầu nhiệm vụ gì ấy.
Lô bạn. I really have made a mess. Is everything all right? Oh, hello. Nice to see you again. Thank you for asking. Em này cũng xinh phết And nhỉ. I'm Mặt afraid mà không có tàn everything's nhang là not xinh all lắm này. right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You might recall that I was trying to cast non-verbally when we met in the common room. Well, I mastered Em này mà that. không có tàn nhang là And xinh now I've thế. taken to creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, it literally làm bay hết took cả flight. tài liệu đi rồi. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Vừa chú Our về niece đe told dọa sự Madam yên bình của thư Scribner they viện were với kinh my nghiệm vậy books con lại báo flying thủ around. rồi. So she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. I suppose I could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate Nhiệm it. vụ này là đi nhặt lại One mấy cái of ấy the cho nó books hay is sao? my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Đâu? Cô giáo Thảo với kinh. Hôm nay con chỉ các em về môn GDCD nha. Khi các em coi livestream các em nhớ ấn like, share cộng nút đỏ giống sỏ lông, các em ấn vô R, các em ấn comment, các em ấn donate cho Cuterub Sock, các em quay ra các em ngồi các coi cười ha ha vì chả có gì để cười. Bệ. Môn dạy này hơi lạ. Chúng ta phải tìm 5 cái ấy em ạ. Đây, cái nữa đây. 3 rồi. Kia, ở bên kia bay một cái kìa. Còn một cái nữa. Thầy giảng dạy trên donate. Thầy khét thế còn gì. Revelio. Còn một quyển bay nữa đâu nhỉ? Sherlock Holmes đâu? Ở đây đây. Ủa? Tôi vừa thấy nó đây. Rồi, đủ sách cho con kia rồi đấy. Ơ? Sao lại 4/5? Ố, đủ rồi thế nhỉ? Vừa hút quyển cuối cùng xuống tay mà. Revelio. Ảo ma nhỉ? Thiếu quyển nào à? Còn một quyển nữa ấy các bạn. Reading can be as magical as any spell. Oh, why can't students? À đủ. Xe ta bon trên những dặm đường giữa làng quê ta băng qua bao suối đèo, đồi nương mà, xe ta bon ra chiến trường chào em cô gái lam hồng giữa tiếng bom gào đạn dội vẫn nghe vang vang câu hò trên đường niềm vui lớn tỏa lan trên quê ta đi thông đường để. That's the last book. Now to take them back to Cressida. Giờ vệ thầy dạy luôn cả môn về âm nhạc. Thầy mãi đỉnh rồi. Ở đâu nè?
Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime Thầy soon. cô đỉnh quá, đỉnh Now, ngồi to hưởng. work out where I went wrong, perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank Xong cái goodness nhiệm some vụ cho đó people rồi. are trustworthy. Oh, did you hear about the news? Đây, lớp của cô ấy đây, cô gì ấy, cô gì dạy môn cô gì dạy cái môn gì nhỉ? Môn sinh học anh em ạ. Đây, vừa nói sinh học xong chúng ta vào đây học sinh học luôn. Đây, cô này xinh nhất game đấy. Thấy có nhiều đứa nó ở ruler 34 có cả vẽ hen của cô này này. Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Oh, hello. Cô biết là em đến lần đầu Please welcome the newest rose in our garden. À, thằng Sebastian We ở do look trong này forward này. to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bowl. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. À đủ. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's Bảo protect vệ our đôi tai ears. á. Ui dồi, cái gì ấy? Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Kéo à? Kéo. Ôi rồi ôi, mẹ nó hét. À, cái củ ở trong Harry Potter này. Ui vỡ một cái chuyện. Quickly, place your mandrake in the new port and cut down the squirrels. Nó hét kinh. Mẹ, kiểu đánh thức nó ấy anh em. Nó hét kinh vãi. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! Đấy, cô sửa lại ngay. Đúng là vệ thế giới có I'm phép very thuật của sorry khác. about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, run. À đủ, thế gà. We'll be planting Disney at our potting tables. You can all get started. Mỹ nhân trong thiên hạ điều tầm thường với ta, duy nhất chỉ có vợ của kẻ thù làm ta hứng thú Tào Tháo. Ôi rồi ôi, mẹ mặn quá. Thế gà mặn quá rồi. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Cô này xinh Now, as nhỉ? I mentioned, next we'll be planting Dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. Lại I'm rap waiting à? for you to have your own potting table here in the classroom. Rap chậm thôi muốn cắn nót sai nên là phải tát tận nơi cẩn thận nuốt phải lưỡi nhớ các dân chơi già rồi nghỉ đê cho đỡ tăng huyết áp. Ia tặng mày một táp ngậm chơi tao phải khuyên mày là rap chậm thôi muốn cắn nót sai nên là phải tát tận nơi già. Let's see Mình how ngôn to ngữ gì balance vậy? my star thistle arrangement. Niffler's fancy. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Thầy không biết này. What say we branch out?
introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. thương Your cho tấm classmate, thân Mr. cơ Pruitt, hàn. has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Rồi, xong nhiệm vụ của cô rồi. Đâu? Cái vai đấy. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would. Để em này em mới nói kiểu này thôi thì. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Typical. Here we are. Home of the Chinese. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Để thầy nghiên cứu à? Tấn công bằng hình nộm bắp cải LB. Ném ra hả? Úi dồi ôi, đồ cắn đây. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. Sao lại đổi game? Đang chơi cái dở má. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and death cap has more of them if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Nếu mà đọc Take lời your đấy time. có sao đâu. I'll see you back in class. Có thể đọc lại cái này không nhỉ? Cô trồng nhiều cây, cô em xin vài cây nhé. Đọc lời nhạc thì không sao. Google đọc mà, có phải người ta hát đâu mà phải sợ. Reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves. I attended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. Nhạc game này không bị bản quyền. And good, as you do seem to be quite green. Nó chỉ là nhạc fun thôi. I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Nó có hát gì đâu mà phải sợ. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Long con để ấy rồi. Relishing their Long new thì phải từ pots only cost me my damned hearing. Con để chơi lâu phết rồi. Trông thế mà con đấy tôi end cũng phải được 2 tuần rồi đấy nhỉ. I don't understand why people go on about banishment. Đây, nhiệm vụ gì đây? Tham gia lớp độc dược à? Ố, nó không chỉ à? À, tôi không theo cái gì cả.
Quên. À đủ, đấy, bộ gì đây? Đây, đến lớp độc dược rồi. Dẫn lên dưới anh em. Shouldn't there be aurors or someone from the ministry guarding the school? Hôm nay tôi sẽ cố gắng speedrun nhanh nhất có thể để đến được càng nhiều quét càng tốt đây. Để đẩy nhanh cái tiến độ nó lên để bằng quét như lần trước chúng ta chơi. Đây, Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. Thằng này giống John Wick nhỉ? You never know when you might need it. Please begin. Rồi, tôi bắt đầu hành trình tạo thuốc đây. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Xoay à? Đảo anh em ạ. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Hô lăm. Úi dồi ôi, vậy cái dưới luôn vậy. Bùm kìa. Đào. Như khuấy cháo ấy nhỉ. I see most of you have not forgotten how to stir. Đấy. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Có phải là kỹ năng hay là may mắn đầu tiên. Ông ấy thử tôi rồi anh em ạ. Thập chứng gì đây? My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Thằng này hình như nó nhờ nó lấy. He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Hôm nay thầy sẽ dạy các em môn vật lý. Các em lấy xù lẳng đặt lên cân so versus lượng NC vàng của sò lông sóc. Các em trộn lại, các em bỏ sò lông, các em vắt canh versus NC ấy vào nút cái bao phê ha ha. I simply need a single Fooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I'll get you the Fooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Tôi phải tiếp tay cho tội ác rồi.
Keep your potion. Lâm Vũ này. Rebellion. Trứng này. Hình như là tôi lấy hết rồi không? Tôi lấy cả cái lông cho thằng kia rồi không? Remember, precision is key when brewing potions. Here's the fupa feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Endurance potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Đây, tôi sẽ pha cái thuốc tiếp theo. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Endurance đây. And be thorough. Đấy nha. Cái quả pha. Ui, cái gì trong rồi đây? 20 mấy giây nữa mới xong. Now we add the mallow sweet and. Ui, mẹ nấu đi, đừng nấu à. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ui, thằng kia làm gì ấy? Ôi trời ơi, mẹ. Pháo đá mẹ luôn rồi. Ha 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 ha. Đá mày chết me mày giờ cười cc ha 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 ha. On his own. His accomplice. Your potion. Thank you giáo sư gà. Cái gì đấy? Methionine glutaminylazinotirosy glutamylcerilucilphenylalanine glutaminyllucilicy glutamilazinilicy glutamin glycylalaninivaliopryliophenylalanivaliothereonilucin glycylaspatioprolin glycyllisourcin glutamin glutaminoirilucil. Mẹ nó lạ lắm. I brewed an Edgerus potion, as you asked. I'm surprised you had the Đọc time. xong lú mẹ You luôn seemed đi. rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learned a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Bye Phước Thịnh chứ. Thank you Phước Thịnh nhiều nhé. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Xong lớp độc dược không? Thầy mãi đỉnh. Rồi, cái này hình như phải ra ngoài hay sao ấy. Đấy, đây đây. Bay ra tận đây thì tôi phải làm sao? Chạy à? Úi ôi. Chạy bộ á? Cái chỗ này cái điểm tele tôi chưa tele anh em ạ. Chết rồi. Chạy bộ ra khỏi đây là úi rồi đấy. Tuần sau thi thì các em học kỹ trả bài à? Mẹ toàn những kiến thức vậy. Kiến thức này đã được tiếp thu 800 mét liền. Mẹ hoa loa kèn đúng nghĩa luôn anh em. Ui dồi ôi mẹ quả chạy này đến bao giờ xong? À đúng. Đây là vừa chạy đi vừa ngắm cảnh à? 800 mét lận đây em ạ. Xa vãi nhái luôn.
Đồ nêm với hết rồi à? Incendio. Đá mặt trăng. Lúc này đã có chổi đâu. Lúc này phải chạy bộ. Lúc này mà có chổi thì tôi đã không phải chạy bộ. Thôi vừa đi vừa ngắm cảnh vậy chứ biết làm sao. Chạy 800 m là kinh vậy. Chổi hình như là phải sau cái quét online này mới được hay sao ấy. May mà nhân vật ở trong này nó không biết mệt đấy. Không thì bỏ mẹ luôn đây em ạ. Chạy 800 m không phải ít đâu. Vậy điền kinh marathon cực mạnh. What are you up to now? Ôi rồi ôi, vậy chạy còn 500 m nữa. Mà đẹp nhỉ. Game này công nhận đẹp ấy. Đấy. Đồ họa đúng là của 2023 rồi. Đây, có thêm điểm tele này. Thôi thế cũng được, chạy quanh quanh kiếm cái điểm tele. Mũ cóc nhảy à? Nghe phải lên đây sẽ nhặt được thêm nhiều các cái đồ khác đấy. Còn 300 m nữa. Chạy lên rừng, chạy lên núi. Đây một tổ không thôi. ba trăm rưỡi mét nữa. Mở được thêm mình như là 2 điểm tele để phải. Mày nhìn dáng chạy trông nó có hèn không cơ chứ. Ê, chim chóc bay kinh gì. Đây 100 m nữa. 190. Đến rồi, đến rồi, đến rồi. Ui, con này game này đẹp ghê nhỉ. Trong cái nhà này có đồ ấy. Vào em xin tí. Ui trời ơi, đầy rồi. Sao chưa gì đã đầy rồi, nhanh thế. Ê, cái này tấn công vẫn còn được nhiều hơn ạ. Gì đây? Úi dồi ôi. Mẹ trông quả đồ trông úi dồi ôi thế để. Mặc tạm anh em ạ. Khe cắm thiết bị là sao? Hình như là nó bảo là đồ trang bị của tôi full rồi sao ấy. Nó muốn tôi bán đi đấy. Đấy, để cái này để tay trần này. Ấy, vừa nói xong được cái găng tay luôn. À đúng, Revelio. Xóa thêm cái nữa anh em ạ, để lấy cái kia. Nghe vẻ đồ nó cũng ngon hơn cái cùi cùi đang cầm.
Tưởng ai đấy thích chơi trần. Kính không, kính màu không gọng à? Từ từ đeo cái ấy vào đấy. Găng tay này xịn hơn đấy. This could prove dangerous if I'm not careful. Đây, đến gặp Onai rồi. À mà từ từ, tôi phải ấy đã, mở cái điểm dịch chuyển này đã, vậy không lần sau chạy này thì chết. It's good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. Trong nhân vật của tôi nó có bẩn bẩn but I nào have nhỉ? been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at cho em này đi để lúc sau, Just before we came to Hogwarts. nó còn giúp tôi. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it. And I've cast magic I can't otherwise explain. Tôi đã sử dụng I phép know thuật và that's a lot tôi to không thể giải absorb. thích. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow was planning. I was thinking that we could investigate a bit. Try to get the evidence that Officer Singer needs. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. Nó ra đây nó chỉ để nói với tôi thế thôi à? What's going on here? But Mummy... Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far Tôi phải đi from bán home, anh em ạ. especially when I'm inside. Tôi phải đi bán mấy cái đồ tôi đang có, đã nhiều đồ quá. Tôi có hơi nhiều đồ, phải ra đây bán bớt cho thằng ấy đã. Đi bán bớt đã, mấy cái đồ không linh tinh không dùng, bán bớt đi. Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all. Revelio. Đấy, nãy tôi nhìn thấy cái này. What can I do for you today? À đâu, mấy cái này đắt thế. Thôi bán đồ đâu. Very good. Never hurts to keep my stocks replenished. Bán hết đi anh em ạ. Để lại những cái đồ vàng thôi. Đây. Còn lại cái gì đây?
hope to see you again. Farewell for now. Đây, chạy tiếp cái quét kia đã. Giúp người lạ. Đây, may mà nãy đặt cái tele ở đây, vậy không bây giờ chạy thì ối rồi ôi luôn vậy. Chạy ra đây thì chắc là vậy tôi đứt. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. À, hình như là nhiệm vụ này là giúp thằng ấy đây. Giúp thằng này đã. Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. Bây giờ đi đánh quá, đi đánh You'd quá. best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you. I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. I wish it had been under... Cái này tôi xử được. After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Orn. Ui, này chạy xa lắm. Thôi. Em để lại cái nhiệm vụ của anh khi nào em có cái chổi đã nhé. Chạy xa lắm anh em ạ. Giúp người lạ trước đi, chạy quét chính. À, có đồ đây này. If you're here for my wares, I'm afraid I still don't have my card. Rồi, vào nhà. Vào này luộc hết đi. Ôi thôi, vỡ mẹ rồi. Báo rồi. After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Orn. À đây, cái này hình như là tối đến là nói đây. Very well, Mummy. Kìa, kiếm đâu như nhặt được thêm cái đít đũa hay sao ấy. They must have come this way. Think! Ấy da. I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. À, muốn đánh nhau à? À, muốn chiến à? Oh, I shall enjoy this. Tôi đang làm cái nhiệm vụ nên là tôi sẽ không hạ ở đây thế đâu. Tôi phải né 10 lần đây các bạn. Tôi né 10 lần nên là tôi sẽ đánh nó từ từ thôi. Để đủ 10 lần nữa. Rồi, nãy được mấy lần rồi ta.
Về đây, về đây. À, hình như vẫn còn đấy. Nó gọi người đến kìa. I'll watch the light go out of your eyes. Thằng này trông nguy hiểm lên với thằng kia. You really think I'm exposed? I'm not going anywhere with you. You're reduction. Tell Rookwood to find me himself. Cho nó xuống đi. Một giọt. Mẹ dùng luôn chiêu mẹ xịn luôn. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Revelio. Đây, chỗ này có đồ này. Nước ép đỉa. Eo ơi, kinh thế. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story. Tất nhiên là bọn nó muốn lấy cái của tôi rồi. Thank you for your help. Well, you've lấy cái avoided mề them đay for với the cả moment. cái kiến thức của tôi ấy. Pre-warned Cả cái me phép things thuật were getting hắc ám. dangerous. Best get moving on my research before they return. You're a researcher? Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were mere myth. Mere myth? You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. Bà này bà băng đây, lá cẩm quỳ đây. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. Đây, sử dụng đặt vào đây đây mà. À đủ, rung luôn rồi. Did you see that? The vines disappeared. Yeah. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious Thiêu, about thế these thì chắc là dùng cái lửa rồi. Incendio. The flames make the pyre sink.
Ui, xong rồi. Đủ, nó mọc lên cây. Yes, how beautiful! What a day! I can hardly believe it. I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my bà này notes. dành cả đời nó biết là cái này hoạt động nào trong khi tôi ấn hai cái. Rồi ôi. Not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Yes. Yeah, em nào đứng ở giữa sông đây. Hello, can I help you? Oh, thank goodness. Yes, my name is Grace Pinch Smedley, of the Bath Pinch Smedleys. I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Đáy hồ à? Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. Okay. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. Sir Nicholas, our house ghost, is looking for you. You can find him near the Great Hall. Khả năng là tôi sẽ thử khi nào cấp tôi cao tôi nhặt anh em ạ. Dưới hồ đến nhiều đồ lắm. Ở cái chỗ đấy là bát đồ vàng luôn. Và bây giờ mà nhặt đấy. Bây giờ mà nhặt thì ối rồi luôn. Revelio. Reparo. Lumos. Đây, nhà này về nhà rồi. Thôi, chị xin lỗi nhé. Chị ra ngoài. Đấy, vậy nhanh không một hôm vậy là cấp 10 mẹ luôn. Ô, đến chạy yêu tinh này mà 500 mét lận anh em ạ. Chắc là đợi khi nào có cái ấy rồi bay một thể. À đủ, chỗ này vậy không còn chưa có ai chưa đi đến à? Xa thế.
banker at Gringotts. I shouldn't be surprised at what happened to Orn. Sao nó cứ hiện cả mấy chỗ này chưa có để ở đây. Con kiểu này cứ tên lên đến mấy cái gần nhất rồi mới chạy ra vậy. Hôm nay tính ra thì đi này nhanh phết đấy. Một lần đi quét này của chúng ta bằng hai lần đi gần như 2 tập như của mọi khi rồi. Thế nó bám cho nó nhanh như vậy. Tôi nhớ ở dưới cái cầu này có đồ. Đấy, nhớ không sai mà. Đây, đồ đây. Gì đây? Incendio. Thử đốt lửa mà. Dưới này có đồ mà không để được xuống nhỉ? Chắc là nó bắt chúng ta phải đợi khi nào có chổi ấy. Im thế như đết channel á. Chắc là anh em muốn tập trung xem đấy. You there? Yes, you. Nick bắt đầu đây. You wanted to see me, sir? Yes, Sir Nicholas de Mimsy Porpington, at your service. Nice to meet you, Sir Nicholas. I know about the book you found and its missing pages. I may be able to help. Follow me, if you will. It's not too far. Wait. How do you know about the book and that it's missing pages? Word gets around amongst the ghosts. You were spotted with Mr. Sallow in the restricted section. Don't worry, your secret's safe with me. This may be a leap, but I believe I know who ended up with those pages. I'd be happy to take you to him, if you'd be so kind as to perform a small favor for me along the way. A small favor in exchange for getting those pages. Yes, it's nothing really. I'd be grateful if you could simply go into the kitchen and procure a little rotten roast beef. Lại hỏi chấm này à? I beg your pardon? Roast beef? Rotten roast beef? That is correct. Rotten roast beef. If one floats through it just right, one can almost taste it. I suppose I can do that. But why me? It's simple, my young friend. My ghostly form cannot carry it. Dẫn đường nhanh lên anh ơi. Vậy anh đi chậm như rùa thế, anh là ma mà. Anh phải bay nhanh hơn em chứ. Now, if you'd be so kind as to collect the roast beef, I shall explain everything else in due course. Here we are. Tickle the pear and head on in. Did you say tickle the pear? Yes, in the painting. I'll wait right here. Do try not to get in the way of the house elves. I'm already imagining sweet aroma of rotten roast. Quả lê á. Vãi cả cù quả lê á. Đủ.
Revelio. Trong này nó có đồ nữa. Ảo thật đấy. Chỗ này còn có một cái đồ nữa này. Why so many outside in the front door? Probably in the courtyard of the musty old library. A student Never will understand students. Đây là nơi làm việc của mấy thằng ấy à? Certainly makes Rookie's job easier. Ở trên đầu tôi là cái điểm tele này. Where we're going, we'll need that rotten beef. Nãy thế nào tôi lại không đi vào đấy nhỉ? Hay là tít ở trên đầu đấy? Why are you leaving empty-handed? Has the beef not gone off yet? It smells glorious in here. Here's a welcome treat. Delicious. Thịt bò nướng. Thịt bò nướng lại còn thối á. Vãi cút. Gì đây? Đây là thịt gà súp này. Revelio. Oh, there's a disgusting smell. Oh, I must be getting... Oh, a student? What a treat! What can Finky get for you? A pumpkin pasty? Perhaps some Welsh rabbit? Sounds lovely. But what I really need is this rotten roast beef. Ah, Nick sent you, didn't he? Please help yourself. Finky supposes Nick's tired of loitering about, simply to experience the faintest memory of the taste sao lần of trước food. tôi không có làm nhiệm vụ này các em ạ. It was nice to meet you. Thank you for the beef. Happy to help, and to meet you as well. Please give Nick Finky's regards. Lúc trước tôi là không có làm nhiệm vụ này luôn đấy các bạn. Nhiệm vụ này mới này. Who knew all of this was going on right beneath our feet? À đúng. Lúc trước tôi chưa làm nhiệm vụ này nha. Revelio. Chỗ đó còn một cái cuốn sách nữa. Bánh thí gà đấy. Revelio. Ảo thật đấy. Sao lúc trước tôi chưa nhìn thấy nhiệm vụ này bao giờ nhỉ? Chen lấn xô đẩy thế. Ah, you're back. No trouble, I take it? Not at all. Finky sends her regards, along with the rotten roast beef. Ah, glad to hear it. Kind elf, Finky. Now, let's get that beef to Sir Patrick Delaney Podmore, and you'll be one step closer to finding those pages. This is all rather cryptic, Sir Nicholas. What's going on? Terribly sorry, I'm getting ahead of myself. Sir Patrick organizes the Headless Hunt, a group of headless ghosts who gather for various, headless activities. Headless activities? Yes, you'll see. Anyway, I don't know how, but a member of that hunt, Richard Jackdaw, had the pages when he was alive. My plan is to take the rotten roast beef to Sir Patrick so that he'll allow me, us, to engage with the hunt and speak to Jackdaw. Shall we? Rồi, đi thì đi. Very well. I'd like to meet Sir Patrick myself and see this headless hunt. Ah, wonderful. You won't regret it.
Không biết nó dẫn tôi đi đâu này. À đâu. Vậy ra vậy cuộc đánh nhau giữa những hồn ma. Do stay behind me. It's Patrick we want. Oi, Nesta, look who's here. What have we told you, nearly headless Nick? Hello, Sir Ramsay. Do let Vãi us gờ pass. bọn nó lấy We đâu để brought a chơi little chứ something đến for Sir ném bóng là Patrick. vậy. Probably come to try to beg his way in again. Do they always talk to you like that? All in good fun. Once Sir Patrick lets me join the Headless Hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win him over. Don't forget why I'm here, sir. Rest assured, you'll have your information from a young jackdaw in no time. Wherever he may be. Nó đứng ở trên kia kìa. Ô, thằng này What trông I'd già phết give đấy. for a flagon of mead or a nice leg of lamb right about now, then this party would be complete. How about the next best thing, Sir Patrick? Ah, Sir Nicholas. And a student. Who let you in? We brought you a gift. Rồi ôi mẹ, món này mùi kinh lắm. Mẹ, thịt bò thối em ạ. This is all very suspicious. What do you really want? As if I need to ask. Ôi trời ơi, mẹ để luôn cả It's cái đầu Richard ra. Jackdaw. Where can we find him? May we speak to him? Jackdaw, eh? Why, here he is now. What a shame. Without his head. I bet you've always wondered what that's like, eh, Nick? Sir, you jest. It's bound to be around here somewhere. Probably being used in a game. If you find it, I give you my permission to speak with him, my young mortal. It's the least I can do for you for bringing this putrescent gift home. Sir, there's another matter I wish to discuss with you, if I may. Tut, Sir Nicholas. How many times do I have to tell you? Our entry requirements are quite clear. But, sir, we aren't the headless except for a little bit of tendon hunt, after all. Now, please, follow me and I shall help you find your way out. Farewell, my young friend. Perhaps your luck with these chaps will be better than mine. Vận may của bạn với những chap này sẽ tốt hơn tôi ạ. Cái gì ấy? It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Ồ, tôi vừa nhặt được cái gì ấy anh ạ? Check kho á. Cái gì chứ, kho báu á? À, nến à? Nó bảo tôi dùng nến đi vào cái rừng gì đấy mà dưới cái ấy, dưới cái chân cầu ấy các bạn. Chân cầu à? Chân cầu mà lại có nến à? Đây. Ui trời ơi mẹ. Vãi. Không đi vào kia mà báo là không chạy vào thì bị ấy. Who will be next to play our little game of hide and seek amongst the pumpkins? Hello again. Can you help me? Ah, Sir Nicholas's young friend. Has he abandoned you? Not at all. I need to speak to Richard Jackdaw. Sir Patrick said his head might be around here somewhere. Indeed it might be. It is a bit unorthodox to include a mortal, but if you do wish to speak with him, oh, why not? You can speak with Jackdaw if you can find his head amongst these pumpkins. Not just once, but 5 times. Good old Dumfrey will move the head to a different spot each time you find it. Those are the rules. What say you? If that's what I need to do to speak to Jackdaw, I'll do it. Marvelous! Of course, a mortal holding a wand has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find him 5 times. 5 lần nữa. Trốn tìm à? Begin! Cast away until you find him.
Oh, what fun! Accio, playing. Revelio. Discovered already? Looks like we need to find another pumpkin to hide in, eh, Jackdaw? Whatever you say, Dumfrey. This is not my finest moment. Rồi đi phá từng quả. Revelio. Here we go again. Revelio. Hình như là khi cái đầu nó đến là nó sẽ rung ấy. You're sure to find him. Oh, what fun! A student is playing. Nhưng mà bên này nhá. Young Jackdaw is no match for you. Well, good job, I suppose. But we're not through with you. Nó chạy kìa. I'm glad I won't be the one to clean up this mess. Ô. Nó chạy đâu ấy nhỉ? Vừa mới tới nó xong. Ở đây. Trốn này. Trốn này. Is it over yet? Are we still going? Lần cuối là nó ra ấy. I could do that too if I chạy had a sau wand nha. and a body. Revelio. Đây. Bên này. Trốn này. Well done. Of course, having a wand served you well. Still, I believe congratulations are in order. Not too bad for a mortal. Now, say what you need to say to old Jackdaw here, hmm? You've earned it. Nicely done. But what's going on? You're not a member of the Headless Hunt. No, I'm not. Sir Nicholas said you might know the location of some pages I'm looking for. Merlin's beard. I know precisely the ones you mean. I pinched them from Peeves. How could I forget? The map on those pages led me to my demise. I was not ready for what awaited me in that cave. The pages are likely still mouldering away with my remains. Quite a final adventure, I must confess. The pages are why you lost your head. And I must visit a cave and search for your corpse. Yes. You'd think a decapitated ghost would get used to the word corpse. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to go? I need those pages, so I suppose I'd better meet you. Thank you. Not to worry. I'll just need to be reunited with my body first. But Dumfrey can handle that. See you at the forest's edge. Mày rõ ràng mẹ lần trước tôi chưa hề làm quét này luôn anh em ạ. Kiểu gì bây giờ lại làm ạ? Sao đấy? Oh, it's you! What a pleasant surprise. Bây giờ chạy chỗ đấy cũng xa thế nhỉ? Ở đây, ngon. Hình như là con bị khóa cơ. Bùa giải pháp trước khi có thể theo hồn ma vào rừng cấm. Đấy. Biodiversity đấy. Đây, chắc là làm nốt cái quét này thôi rồi nghỉ. Cũng sâu trong rừng phết đấy. Fix này. Hy kết. Đây là quét của giáo sư Hy kết.
Hôm nay làm được nhiều phết đấy. Lúc trước là tôi nhớ là cái xếp trước của tôi là cấp 20. Giờ chúng ta đã cấp 12 rồi, 11 rồi. Nhanh. Professor, I wondered, did you attend Hogwarts? I did. I am a proud member of Ravenclaw House. Why do you ask? I was curious as to how Hogwarts has changed over the years. I see. Well, the castle itself, as I'm sure you have surmised, is full of surprises. I dare say more than the staircases change around here. As for the students, well, they seem to get more capable every year. Although, we got up to just as much mischief in my day as you seem to now. I used to look the other way at all sorts of roguery when I was head girl. I can tell you, however, that I did once admonish a certain Phineas Nigellus Black for enjoying a sugar quill during a lecture. I hadn't realized that you and Professor Black were students here together. Appearances can be deceiving. You see, I was once wounded by time itself. I'm not sure what that means, but it sounds horrible. Ah, well, it was the risk I took with my prior position. You may or may not have heard that I was an unspeakable at the ministry for years. An unspeakable? What does... As you might suspect, I cannot speak about what we did. Suffice it to say, the job was not without its hazards. Now, I hope I've satisfied your curiosity for the moment. You have. Thank you for speaking with me, Professor. Keep up with your wand work. One must always be prepared for mischief, both inside and outside of the castle. Chuẩn bị tinh thần. À, cái này tôi phải sang ban ngày ạ, mẹ. Sang ban ngày thì mới vào đây học cái phép kia được. Sang ngày rồi mà. Trên giờ thầy cô vào ấy à? À đúng. Lại phải đợi một lúc cho tiết học mở à? Trong lúc đấy chạy qua đây xem có cái gì không? À đây, có con ấy này. Are you alright? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. Cô gái mọi người trong trường ghét vô cớ ạ. I'm sorry the other students weren't more friendly. That's kind of you. Hình như con này there mẹ are a few decent souls here. Nó cho I mọi người wanted to chơi cái make trò some new gì đấy. friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. Gobstone, đúng rồi, con I này was báo hoping lắm. someone would want to play. Con này Are báo you phim. familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling Họ sẽ phun liquid. cho bạn một thứ chất lỏng có mùi hôi ấy. Gobstones. Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers... Rather an overreaction on their part. I'll say. And I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and... I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do, I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Lớp của cô đây. À, lại tiết học vậy đánh nhau à?
Đây. I hope you were able to take care of everything I had. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful. Đây. Lần này học được Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Rồi, bùa gì đây? Expelliarmus. Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. Leviosa. Incendio. Expelliarmus. You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life. Still at it, I see. Cái phép này là cái phép kiểu hút nó về à? Giống như cái phép hút về này. Never forget what that Hufflepuff girl said in I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. Tôm được con này nữa. Ở đây, trên đây. Oh, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Có cái nút ở đó này, đây đúng rồi. Đấy, thế cái này khóa mẹ rồi, phải tìm con đấy anh em ạ. Revelio. With the help of Harry. Do you think we'll learn how to brew our Mortentia? Đứa nào giấu cái viên đá, con này bị xa thế. Đứa nào ác như thú. Revelio. Đó, cái gì nó tinh ấy. Nghe cái lửa trên để. Do not judge a steed by its size, for size is not stature. Tìm được cho con này gobstone chắc là mình bị ung thư mẹ mất. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Giờ lại còn mở được cả cái này nữa. Ngon. Revelio. Rồi, trên đầu ngay, trên đầu rồi. 2 viên. Revelio. Gì vậy? Tôi nhớ không nhầm là lúc trước ở trên này có một viên hay sao ấy. Đúng không nhỉ? Hay tôi nhớ nhầm ta? Ở chỗ này hình như là có người tạo thôi chứ chưa chắc là đã có ấy. Chỗ này có người ở thôi. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Cái gobstone đấy cho ấy đi.
Góc xôn đấy để... À đâu, chỗ này khéo lại có một cái này. Vừa đó sao lại một viên. Bọn nào ác thế. Toàn giấu ở chỗ hiểm ạ. À, cái này giải được này. Đây đây đây. Lấy được cái từ này là giải được cái này rồi. 2 với con rắn. 2 với con rắn. 2 với con rắn. Hai với con rắn bằng 7 hay sao đúng không? Ra con nhện này. À đâu, bằng 9. Nghe lại phải mở lại kìa. Bằng 9 lận. Lấy là 7. 7 là con gì mà trông toe ấy. Ủa, con toe là con này à? Cái gì ấy? Ố, thế là ngược bên à? 4133 chứ là con ấy. 3 ngay đoạn đầu thôi. Con này sao? Con này con trước nó ấy. À đâu? Hai con thứ hai này. Ô kìa. Này là con sứa đấy. Cái đầu trên của nó là con sứa. Ba là con rồng. 7 là con sứa. Rồng là con... 3 là con rồng à? Rồng đâu? Ố, kéo thấy rồng này. Ở đâu? Ui chết rồi. 29 với con rắn cơ ơi các bạn. Vậy nhìn nhầm rồi. Con rắn là 3. 3, 5 là 4. 4 này. Con này 1, 2. Con này chắc 4 này. Con này 13. Con này mới là con rồng rồi. Đấy. Con này chỉ một trong mấy con ở đây thôi. Chắc là con thứ hai. Ở kia. Đấy, vậy chuẩn ngay. Anh, trong phòng này nhiều đồ đấy. Cái gì? Vậy giờ lại phòng ở trong phòng à? Ôi dồi ôi. Vậy giờ phòng ở trong phòng anh em ạ. Con tắc kè với cả con con nhện là 15 à? Tắc kè tắc kè và con nhện là 15. Cái này là 14 rồi. 1 là con ngựa rồi. Đây dễ rồi. Cái này sẽ random nó nhanh thôi. Con ngựa này. Cái này chỉ một cho vài cái thôi. Ok. Ok. Ố. Sao lại thế nhỉ? 15. Cái kia đã 14 rồi mà. Hay là tôi có nhìn nhầm, nhớ nhầm con gì không nhỉ? Đấy, tắc kè cả nhện đã là
14 thôi, 14 trả 1 thì chả là con ngựa. Con ngựa bên này ấy. Bên này làm gì có con ngựa? Bên này không có ngựa. 18-3 con cú. Con cú hình như là không hay sao á. Cái là 5 à? Con cú không này. 5 là con nhện. Sao không đúng nhỉ? Đấy, đây chuẩn đấy. What? Ô, nó bị ảo ma. Ô, có quéo gì sai anh em ạ. Tắc kè với con nhện kia. Đúng con nhện mà để. Úi dồi ôi, con bệ tắc kè với cả con này chứ không phải con nhện. Thế là 4 là con cú. Mẹ. À đó, mấy nhỉ? 15. Con này. Ảo ma này. Đây. Bệ. Lệch sóng. Lần này chắc chắn trúng luôn. Lần này bên kia đúng rồi, bên này chỉ cần random thôi. Đấy, bệ. Mề. Còn bên này nữa. Gì đây? 6 với con nhện là 17. À chứ, con gì ý, không phải con nhện. Mẹ nãy nhìn con nhện xong lúc sau cứ nhìn con nhện. 17 là 6, 6 là con tắc kè. Tìm một bên đó con tắc kè ra sao? Bên này không có tắc kè, bên này có tắc kè chắc luôn. Rồi, bên này random thôi. Chắc là phát này trúng luôn này. Tôi nghĩ là nó sẽ phải rơi vào cái thứ hai. Rồi thôi cứ. Ui dồi ôi, vậy cái thứ nhất. Đấy, giòn. Quá giòn. Yeah. Đấy, thơm ngay. Sắp lên cả cấp 12 rồi này. Ủa, nát phết đấy. Cái này treo I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. À, cái dương có mắt này. Chắc là chạy lên trên kia. Ở đâu không phải. Chỗ nào ấy để. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Rồi. Coi như là cũng có cái quét này rồi. Từ tôi xem, tôi tele trước tại chỗ đấy vậy. Gì đây? Rồi, khả năng là buổi hôm nay chúng ta dừng đây thôi anh em ạ. Cũng 11 rưỡi rồi, cho anh em còn đi ngủ. Để mai chúng ta còn đi làm, đi học. Rồi, hôm nay đến đây là vui rồi. Hôm nay chúng ta đã được có những cái kiến thức bổ ích từ người thầy Phước Thịnh vậy. Yếu hiểu kiểu gì vậy. Thấy gà cũng cho chúng ta vậy biết được cái hợp chất để gọi là úi dồi ôi luôn.
Rồi, hôm nay chúng ta dừng đây thôi. Thank you anh em đã theo dõi livestream hôm nay. Hẹn gặp lại anh em vào ngày mai với vẫn tựa game này. Và thứ tư anh em nhớ là chúng ta có kèo Ronaldo đấy. Bye bye anh em nha. Chúc anh em ngủ ngon.